Kêu thằng Hùng ra đây. Anh tên gì? Em vô em báo lại với anh Hùng. Lòng mộng gà nè con. Để con đường mà đi tham quan là không ăn chơi ở vùng biên giới, là nơi ăn chơi xa đọt đốt tiền của các dân chơi, mà có con phố nhỏ đèn màu các ông quan vẫn thường ngửi tới, mà các thiếu gia lắm của nhiều